Buổi chiều hôm đó, tiến sĩ Boisea đã thu thập thêm các phần cơ thể của hành khách đã qua đời, bao gồm cổ tay, cánh tay và mắt cá chân phải. Những phần cơ thể này gần như còn nguyên vẹn nếu không tính đến việc chúng đã rời khỏi cơ thể chủ nhân và thuộc về những người khác nhau. Cô ấy, Phinia và các nhân viên pháp y từ sở cảnh sát cần phải ghép lại các phần cơ thể này với cơ thể chủ nhân của chúng. Hãy tưởng tượng nếu chân được ghép vào thân thể của một người khác thì việc xác định danh tính trong các thảm họa hoặc tai nạn sẽ rất đau đầu. Việc phát hiện ra hộp sọ xác ướp vào buổi sáng đã làm Bua bận tâm suốt cả buổi chiều, khiến cô gần như không thể tập trung làm việc. Thật kỳ lạ khi thứ đó lại xuất hiện ở đây, có lẽ người mang nó đến không biết rằng đây là chuyến bay cuối cùng của họ. Nhưng khi lướt qua hồ sơ của hành khách, cô thấy một số người dường như có liên quan đến buôn bán đồ cổ, điều này làm giảm bớt sự ngạc nhiên. Dù muốn quan tâm đến câu chuyện của những người đã mất, nhưng công việc quan trọng nhất lúc này là thu thập các phần cơ thể càng nhanh và nhiều càng tốt. Trong một khoảnh khắc, Bua nghĩ về những câu chuyện trong giới khảo cổ học rằng một số xác ướp hoặc quan tài có lời nguyền nếu giấc ngủ vĩnh hằng của họ bị quấy rầy, những người đó sẽ gặp chuyện không may. Dù điều này không thể chứng minh bằng khoa học, nhưng Bua chưa bao giờ coi thường những điều không thể nhìn thấy. Nhiều lần khoa học không thể giải thích một số hiện tượng. Là một nhà nhân chủng học vật lý nghiên cứu về lịch sử loài người từ thời tiền sử, cũng như cuộc sống của các loài động vật có vú cùng họ, Bua nhận thấy có nhiều điều khoa học không thể trả lời. Hoặc nói đúng hơn, có những điều không thể nhìn qua lăng kính khoa học, đặc biệt là những câu chuyện trước thời kỳ khoa học phát triển. Thiên nhiên và con người đã tồn tại lâu hơn nhiều so với các lý thuyết khoa học đầu tiên được phát minh và ghi chép lại. Vì vậy, Bua không bao giờ từ chối bất kỳ câu chuyện nào, dù có vẻ như không có lời giải thích cụ thể. Thế giới này còn rất nhiều điều chúng ta chưa biết, như lời nguyền xác ướp là một trong số đó. May mắn là cô đã phát hiện ra điều này khi có Phinia ở bên, nếu không cô cũng không biết phải làm gì. Một câu hỏi khác nảy sinh là làm thế nào mà hộp sọ đó lại xuất hiện ở đây? Boisea đã từng nghe giáo sư nói về việc buôn bán đồ cổ. Những gì càng cũ càng có giá trị, và quá trình làm xác ướp luôn là điều gây nghi ngờ và tạo sự kỳ bí cho những người quan tâm trong một thời gian dài. Ngoài phương pháp bảo quản cơ thể từ thời chưa có hóa chất, những kiến thức này được hình thành từ trí tuệ và sử dụng những gì có trong thời đại đó. Tất nhiên, những đồ cổ như vậy phải có giá trị cao. Trên thế giới này có những người kỳ lạ muốn sở hữu những thứ này để trưng bày thay vì để chúng trở thành di sản văn hóa và giá trị giáo dục. Sau đó, những thứ này bắt đầu biến mất theo thời gian mà không mang lại lợi ích gì. Boisea đã biết khá nhiều về những câu chuyện này. Như tin tức nổi bật gần đây về việc hộp sọ của họ hàng xa của chúng ta, Homo erectus, bị đánh cắp khi đang vận chuyển đến một quốc gia khác để tham gia triển lãm giáo dục về tiến hóa. Đến giờ vẫn đang tìm kiếm, và chắc chắn rằng không lâu nữa nó sẽ biến mất theo thời gian. Đây là một mất mát lớn trong lĩnh vực nhân chủng học. Tại sao ư? Bởi vì những mẫu vật này rất hiếm. Đặc biệt là mẫu hóa thạch của loài người đã tuyệt chủng, còn khó tìm hơn cả việc mò kim đáy bể. Homo erectus là một trong những loài gần gũi nhất với con người hiện đại, Homo sapiens. Erectus có nghĩa là cơ thể đứng thẳng hoặc vuông góc với mặt đất. Nhưng tại sao họ lại tuyệt chủng? Đây là một câu hỏi thú vị cho các nhà nhân chủng học, và những hóa thạch này có thể giúp hiểu, giải thích hoặc thậm chí trả lời những câu hỏi này. Nhưng lại có người muốn lấy chúng về trưng bày trong nhà. Để tôi đặt ở đâu đây? Giọng của một chàng trai khiến Bua ngẩng lên nhìn về phía trước lều. Lúc này cô chỉ có một mình ở đó, còn Phinia đã ra ngoài khoảng 10 phút trước để kiểm tra thi thể mới được tìm thấy ở rìa rừng, cách xác máy bay khoảng 600 mét. Đặt trên giường trống đó đi. Tôi sẽ dọn dẹp chỗ này rồi sẽ xem tiếp. Được rồi. Nhân viên pháp y, có vẻ trẻ hơn cô khoảng 7-8 tuổi, đáp lại trước khi đặt tấm vải bọc thi thể vừa được thu hồi vào buổi sáng xuống chỗ cô vừa chỉ. Cảm ơn nhiều. Bua tiếp tục công việc trước mặt thêm vài giờ nữa. Ban đầu cô định đi xem thi thể mới được mang về nhưng đã qua giờ ăn tối gần 2 tiếng. Nếu chậm trễ hơn nữa, chắc chắn sẽ bị đói. Thời gian làm việc này được quy định là 15 ngày và không quá 20 ngày vì cần phải dọn dẹp và làm sạch khu vực để tiếp tục canh tác. 20 ngày để tìm kiếm và xác định danh tính tất cả 15 người đã chết với 5 nhân viên nhận dạng và pháp y là không đủ. Chỉ việc thu thập các bộ phận còn sót lại và ghép chúng đúng người đã đủ khó khăn. Chắc chắn sẽ còn nhiều việc phải làm sau đó, và nếu cảnh sát yêu cầu hợp tác, viện nghiên cứu sẽ phải mang phần còn lại về tự làm. Boisea nghĩ rằng có lẽ phải như vậy thôi. Hiện tại,
họ đang kiểm tra thêm hồ sơ của hành khách để điều tra những người liên quan và xác định danh tính người đã khuất nhanh nhất có thể, chưa kể đến xác ướp không nên có mặt ở đây ngay từ đầu. Trong 6 ngày qua, Bua và Phinia chỉ mới thu thập và ghép lại được 2 thi thể hoàn chỉnh. Việc đi tìm, chụp ảnh và sau đó cho vào túi zip đen đã mất gần nửa ngày. Các nhân viên pháp y của cơ quan cũng đang thu thập mô để gửi đến phòng thí nghiệm kiểm tra trình tự di truyền, so sánh với gia đình để xác nhận danh tính người đã khuất. Khi Bosea trở lại lều ngủ, đã gần 21 giờ sau khi ăn tối và thảo luận về tiến độ điều tra nguyên nhân với giám đốc sự kiện này từ Cục Hàng không. Cô đoán rằng Phinia có lẽ chưa báo cáo về hộp sọ xác ướp vì anh ta không hỏi cô về điều đó. Dù ngạc nhiên, Bua quyết định không hỏi vì Phinia đã nói sẽ chịu trách nhiệm. Hơn nữa, Bua cũng không muốn trò chuyện nhiều với người bạn cũ này. Có thể nói, đây là lần nói chuyện dài và hiểu nhau nhất mà không cố gắng làm đối phương tức giận. Có lẽ do tuổi tác, Bua nghĩ rằng những cuộc cãi vã trước đây thật vô nghĩa. Thực ra, cô không có gì chống lại Phinia. Lần này, cô nghĩ rằng làm việc không chỉ để có kinh nghiệm mà ít nhất còn giúp ích cho người khác, điều này cũng đáng giá. Bua không chắc ai đã gọi Phinia trở lại và liệu giáo sư Nisha có biết chuyện này không, nhưng giáo sư không nói gì nên cô nghĩ rằng có lẽ không biết. Nếu vậy, Phinia có lẽ cũng khá nổi tiếng ngoài ngành. Khi Dr. Busea bước vào lều, cô thấy nó trống rỗng. Cô quyết định viết báo cáo của ngày hôm nay trước khi chuẩn bị đi ngủ. Bua không có nhiều thời gian ngủ và cô rất quý trọng thời gian đó. Cô tự hỏi liệu đó có phải là thói quen di truyền của loài người hay không. Bua là một nhà lý thuyết, chuyên về sự tiến hóa của các loài linh trưởng và động vật có vú, đặc biệt là con người và vượn. Sự quan tâm của cô tập trung vào sự tiến hóa của con người từ thời tiền sử đến hiện đại, bao gồm cả cấu trúc cơ thể và hành vi thích nghi. Cô cũng nghiên cứu sự phát triển của hệ thần kinh trung ương liên quan đến nhận thức và chuyển động tinh tế hơn ở con người hiện đại, có nguồn gốc từ vượn. Sự thay đổi từ đi bằng 4 chân sang đi thẳng đứng đã làm thay đổi cấu trúc cột sống để chống lại lực hấp dẫn. Câu hỏi chung là, con người hiện đại có nguồn gốc như thế nào cả về cấu trúc và hành vi thích nghi để tồn tại? Ngoài ra, Bua có khả năng nhìn nhận cấu trúc cơ thể của động vật có vú, vượn và con người. Cô đã nghiên cứu nhiều công trình và thành thạo trong việc phân loại cấu trúc cơ thể như hộp sọ hay xương của các loài động vật khác nhau. Tuy nhiên, điều duy nhất cô tiếc nuối là cô không có nhiều kinh nghiệm làm việc thực địa như Phinia. Sau khi Bua nằm xuống khoảng 15 phút, người bạn, thân quay lại. Cả hai không nói chuyện với nhau. Bua tin rằng người kia cũng không muốn trò chuyện với cô. Cô nghe thấy Phinia đi lại một lúc rồi nằm xuống. Tiếng động lạ đánh thức Bua dậy giữa đêm, kể từ đêm có vụ đột nhập để trộm đồ bán. Cô cảm thấy Phinia cử động nhưng lần này không ra ngoài. Đừng bật đèn, Phinia thì thầm giữa tiếng súng nổ. Nằm yên. Dù không hiểu chuyện gì đang xảy ra, cô vẫn làm theo lời dặn. Bua nghe thấy tiếng ghi cạch một lần nữa và chắc chắn đó là tiếng tháo chốt an toàn của súng. Nòng súng được nâng lên, chỉ về phía lối vào lều trong khi chủ nhân của nó vẫn nằm. Tiếng bước chân bên ngoài vẫn vang lên từng chập, khiến Bua thở không ra hơi. Tiếng động bên ngoài làm tim Bua đập thình thịch, theo sau là tiếng súng nổ từng chập. Sau đó, tiếng bước chân chạy tán loạn. Cháy! Tiếng hét từ bên ngoài vang lên. Dù nghe thấy gì cũng đừng ra ngoài, người bạn thân của Bua ra lệnh. Và đừng bật đèn cho đến khi tôi quay lại, Phinia dặn dò trước khi chạy ra ngoài. Tiếng ồn ào bên ngoài kêu gọi dập lửa. Nhiều lần Bua muốn ra ngoài giúp nhưng lời dặn của Phinia ngăn cô lại. Cô biết nếu không làm theo, chắc chắn Phinia sẽ nổi giận và mắng cô. Nếu 10 phút nữa không quay lại, tôi sẽ ra ngoài. Đợi thế này làm tôi phát điên. Người ra lệnh vừa rồi quay lại sau khoảng 8 phút, rồi bật đèn. Bua ngồi dậy. Chuyện gì đã xảy ra? Có người cố tìm hoặc phá hủy thứ gì đó. Khi tôi chạy ra, lều chỉ huy đang cháy, Phinia trả lời. Lều làm việc cũng bị lục tung và sắp bị đốt. May mà nhân viên kịp thời ngăn chặn, nhưng bọn chúng đã chạy thoát. Cô ngồi xuống giường dã chiến trước mặt bạn cùng lớp. Chúng ta có lẽ phải thay đổi kế hoạch. Có lẽ phải thu dọn thi thể và làm việc ở nơi khác. Ở đây không an toàn, nhiều trộm cướp và khu vực quá rộng, nhân viên không thể kiểm soát hết. Cô an toàn chứ? Giọng nhỏ của Bua hỏi mà không kịp suy nghĩ, rồi đẩy kính lên mũi một cách ngượng ngùng và nhìn đi chỗ khác.
Tôi ổn, giọng trả lời nghe dịu dàng đến lạ. Cô nói lờ làm việc bị lục tung. Bushea hỏi sau một lúc im lặng, nhíu mày. Chúng ta nên làm gì tiếp theo? Ngày mai cô gọi cho giáo sư, người kia trả lời nhanh chóng. Xin phép sử dụng tòa nhà nghiên cứu để lưu giữ các phần thi thể chờ xác định danh tính. Ở đó thuận tiện và an toàn hơn. Còn cô thì sao, Phinia? Tôi phải quay lại giải quyết chuyện bên đó trước, người bị hỏi trả lời. Được, vậy nhé, Bushea nói. Nghỉ ngơi đi, Bua. Không có gì nữa đâu, người bị ra lệnh chỉ gật đầu, rồi nằm xuống. Khi ra hiện trường, cô thường gặp chuyện này không? Trên thế giới này, ở đâu cũng có người tham lam muốn lấy thứ không phải của mình, Phinia trả lời bình thản. Tôi cũng nghĩ vậy. Nghỉ ngơi đi, Bua. Có gì nói tiếp ngày mai. Lần này Bua không từ chối, rồi im lặng. Thật phiền phức. Công việc vốn đã khó khăn, giờ lại có người làm cho phức tạp hơn. Bua muốn phát điên. Điều này có nghĩa là cô phải bắt đầu lại từ đầu. Đồ đạc trong lều làm việc bị lục tung. Một số xương được đựng trong túi zip đen hoặc bọc vải vì chưa xử lý cũng bị lục tung. Một phần đang chờ viết báo cáo xác định danh tính cũng bị làm lộn xộn. Công việc một tuần qua giờ phải bắt đầu lại. May mà không có gì bị mất. Khi xong việc ở đây, tôi sẽ nguyền rủa bọn chúng. Cô phải thu dọn thi thể còn lại bên ngoài và nhanh chóng trở về viện nghiên cứu. Đó là ý kiến hay như bạn, không, thân của cô nói. Vì không biết ngày nào, đêm nào sẽ có ai đến lục tung công việc mà cô đã vất vả làm suốt hơn một tuần qua. Chắc bọn chúng không biết việc phân loại xương của từng người khó khăn thế nào, chưa kể áp lực không để nhầm lẫn. Dù muốn dành thêm thời gian để bình tĩnh lại, Bushea nhận ra cô không có nhiều thời gian. Thực tế, công việc khẩn cấp này đã chiếm nhiều thời gian của cô. Trước đó, cô xin nghỉ từ giáo sư hướng dẫn để chuẩn bị làm việc toàn thời gian. Cô phải bắt đầu viết kế hoạch giảng dạy cho vị trí giảng viên, trước đó cô chỉ là trợ giảng. Chưa kể đến dự án nghiên cứu mà cô được giao làm trưởng nhóm và công việc khẩn cấp này. Bushea không có thời gian nghỉ ngơi để chuyển từ nghiên cứu sinh tiến sĩ sang nhà nghiên cứu toàn thời gian. Nữ tiến sĩ thở dài, tìm găng tay trong hộp dụng cụ và bắt đầu làm việc với tâm trạng mệt mỏi. Cô cúi xuống nhặt xương cánh tay, Una. Một thi thể bị lục lọi và nằm trên mặt đất được đặt lên một tấm vải, tiếp theo là một hộp sọ của một người đàn ông khoảng 40 tuổi vẫn còn dính mô. Ngày hôm nay của Bushea chắc chắn còn rất dài. Cô làm việc ở đó khoảng 1 giờ cho đến 8 giờ sáng, rồi đi ra ngoài để gọi điện cho giáo sư hướng dẫn như đã thỏa thuận với Phinia. Dù ban đầu không thích nhìn thấy mặt cô ấy, nhưng lúc này cô lại cảm thấy yên tâm khi có người bạn này bên cạnh. Ít nhất thì cô cũng cảm thấy có một người bạn, dù không thể gọi là bạn thân, giúp cô suy nghĩ. Phinia đã trải qua những chuyện này nhiều hơn cô, nên có thể xử lý tốt hơn. Đây có thể là lý do mà khi còn học, giáo sư thường gửi cô ấy ra hiện trường. Có lẽ để học cách xử lý những tình huống không có trong sách vở, như việc có kẻ trộm muốn lấy các mảnh vỡ máy bay hoặc đồ đạc của hành khách đã chết để bán. Và một lý do khác có thể là giáo sư cần tách cả hai ra để không đánh nhau trong phòng thí nghiệm đầy những thứ có thể làm vũ khí như xương cánh tay hoặc xương đùi đủ lớn để đập vỡ đầu nhau, hoặc thậm chí là búa và đục. Con người hiện đại thật là phiền phức đối với Bua. Suy nghĩ đó khiến nữ tiến sĩ thở dài nhẹ nhõm khi có người bạn này bên cạnh, dù tính cách kiêu ngạo và miệng lưỡi sắc bén của cô ấy vẫn chưa thay đổi. Bua đi ra ngoài để gọi điện cho giáo sư. Lúc này ở Panama vẫn chưa quá muộn và cô thấy Phinia đang cúi xuống nhặt các mảnh xương bỏ vào túi một cách vội vàng. Chắc chắn công việc của họ hôm nay sẽ không kết thúc dễ dàng. Bushea quyết định ra ngoài thu thập chứng cứ bên ngoài lều làm việc vào buổi chiều vì cô đã ở trong đó gần như suốt buổi sáng. Cô đi lang thang với hộp dụng cụ và một cái xẻng nhỏ trong tay trái. Sau đó, cô đi đến phía bên kia của đuôi máy bay, mà lúc này gần như không thể gọi là đuôi nữa. Bua bắt đầu mở rộng tầm mắt và làm việc của mình ngay lập tức. Cô cúi xuống bên cạnh các mảnh vỡ máy bay nhỏ. Câu chuyện về hộp sọ xác ướp bí ẩn vẫn còn trong đầu cô. Hai tay cô từ từ nhặt các mảnh vỡ máy bay ra khỏi khu vực mà cảnh sát đã dùng cọc gỗ đánh dấu nơi tìm thấy các phần thi thể của người chết mà không ai di chuyển bất cứ thứ gì. Xương mà Bua đoán là xương ức của ai đó, trong tình trạng gần như không còn là xương vì bị nổ, nằm dưới một khung sắt mà cô đã lấy ra. Sau vài lần thở dài, Bua bắt đầu chụp ảnh và thu thập chứng cứ theo nhiệm vụ.
Khi cô đang chuẩn bị đứng dậy để đến chỗ chứng cứ tiếp theo, một vật gì đó cách bua không quá 2 mét thu hút sự chú ý của cô. Điều đó khiến nữ tiến sĩ tiến lại gần và dùng tay gạt bỏ các mảnh kim loại, bụi và đất ra khỏi tầm nhìn. Một chiếc hộp màu bạc trông giống như hộp an toàn chống va đập, kích thước khoảng 40x20cm, xuất hiện trong tình trạng úp và nắp từng bị khóa bằng một chiếc chìa khóa nhỏ đã mở ra. Điều đó khiến Bu nghiêng đầu tò mò trước khi nâng máy ảnh lên chụp ảnh và từ từ lật chiếc hộp đó lên, nhớ lại những gì Phinia đã nói về loại hộp an toàn này ngày hôm trước. Một cuộn giấy được buộc bằng một dải vải đen dài nằm đó khi cô nhấc chiếc hộp lên và nó ở trong tình trạng không hoàn chỉnh. Giấy đó trông giống như giấy bột với một phần bị rách mà cô không chắc là xảy ra trước hay sau vụ tai nạn máy bay. Bên cạnh vết rách có vết bẩn đất và bụi, và nó bị đè nát. Theo quan sát, nó trông rất cũ. Điều đó khiến Bu dùng đầu ngón tay gạt nhẹ nó một chút không chắc chắn, rồi lấy túi đựng bằng chứng ra để chuẩn bị thu thập theo quy trình. Nhưng có điều gì đó khiến cô do dự. Khi nghĩ vậy, nữ tiến sĩ quyết định lấy bộ đàm đeo bên hông ra và gọi người khác. Không quá 3 phút, người mà cô gọi qua bộ đàm đã đến. Có gì để tôi phục vụ không, Dr. Boisea? Người mà cô gọi qua bộ đàm nói một cách mỉa mai khiến Bu, người đang quay lưng lại, không thể không thở dài chán nản. Tại sao cô luôn khiến tôi cảm thấy mình sai lầm mỗi khi nói chuyện với cô? Giọng nói chán nản của Bu đáp lại. Tôi chỉ đùa một chút thôi mà, Phinia nói trước khi ngồi xổm xuống bên cạnh người đối thoại. Nào, có gì vậy, Bu? Kiểu như tôi tìm thấy thứ gì đó mà không biết nên đặt câu hỏi thế nào nữa, người kia trả lời không chắc chắn. Nó trông kỳ lạ. Lời nói đó khiến nữ tiến sĩ vừa trở về từ nước ngoài nheo mắt nhìn cuộn giấy nhàu nát theo ánh mắt của người kia, trước khi bàn tay đeo găng từ từ nhặt thứ kỳ lạ đó lên xem xét. Sau một lúc, Bu nhận thấy lông mày của Phinia nhíu lại, cho thấy cô đang suy nghĩ. Kỳ lạ thật. Nói rằng nó ở sai chỗ cũng không hẳn nếu xét từ những gì chúng ta tìm thấy hôm qua. Cô có thể giải thích bằng tiếng Thái không? Boisea đáp. Tôi không hiểu cô đang nói về cái gì. Điều đó khiến người kia ngẩng mặt lên nhìn cô một lúc trước khi cúi xuống quan tâm đến thứ trong tay một lần nữa. Cuộn chữ tượng hình cổ đại, hieroglyph. Tôi nhớ vì đã từng thấy khi đi thực địa, Phinia nói. Đây là cuốn sách của người chết, The Book of the Dead. Bua thốt lên khi nghe. Cuốn sách của người chết và xác ướp. Trong trường hợp này thì hợp lý đấy. Lời kể về cuốn sách của người chết khiến Bu nhớ lại khoảng thời gian cô có cơ hội xem cuốn sách đó trong bảo tàng. Người ta nói rằng cuốn sách của người chết ban đầu được khắc trên đá và chỉ dành riêng cho các pharaoh. Sau đó, khi phổ biến, nó được viết trên giấy papyrus có độ bền và khả năng chịu thời tiết. Cuốn sách của người chết ghi lại các bài kinh và được cuộn lại đặt vào quan tài cùng với người chết vì người ta tin rằng kiến thức trong cuốn sách sẽ giúp linh hồn người chết vượt qua các thử thách và đối phó với các quỷ dữ để đến được thế giới bên kia an toàn. Đây là niềm tin về cuộc sống sau cái chết của người Ai Cập cổ đại. Đúng vậy, người bạn học cũ của cô đồng ý. Cô có đọc được không? Không rành lắm, Phinia trả lời. Nhưng tôi nhớ cách viết. Chữ tượng hình sử dụng hình ảnh và ký hiệu để truyền đạt ý nghĩa, nên tôi có thể hiểu được phần nào. Để tôi mang về lều giải mã thêm. Sau đó, cô ấy yêu cầu túi Ziploc để đựng cuộn giấy. Được thôi, người tìm thấy đáp lại dễ dàng. Cảm ơn nhiều, Vin. Bu nhận thấy người kia liếc nhìn cô một lúc trước khi gật đầu. Rất sẵn lòng phục vụ, cô ấy nói xong rồi rời khỏi khu vực đó.